Xin chào quý vị, chúng ta đang gặp nhau trong không gian của Sài Gòn by Night, một góc nhỏ của Sài Gòn, và đang trong không khí những ngày Tết. Minh Đức cũng muốn gửi đến quý vị một lời chúc năm mới thật nhiều niềm vui, nhiều may mắn, nhiều sức khỏe và thành công. Và hôm nay có một vị khách mời mới trở về từ một nơi rất xa. Thực ra Minh Đức rất là bất ngờ vì cũng không biết là anh ấy đã đi xa như vậy. Thế mà đùng một cái, từ lúc nào anh ấy trở thành một Việt kiều xa xứ, rồi mang theo đầy những nỗi nhớ để hôm nay đến đây mang tất cả những nhớ thương dồn góp chia sẻ với Sài Gòn by Night. Xin mời quý vị cùng gặp gỡ nghệ sĩ Văn Duy. Văn Duy cũng xin kính chào quý vị khán giả. Rất là hân hạnh khi đang ngồi với anh Đức đây để chia sẻ cùng quý vị những vui buồn kỷ niệm từ ấu thơ cho đến ngày hôm nay về Sài Gòn. Đầu tiên thì cứ phải nâng ly đã. Có một tí gọi là cay cay để hưng phấn phải không? Hưng phấn tí. Chào đón năm mới. Thực sự anh Duy ạ, Đức hơi bị bất ngờ mà nghe mọi người nói rằng là anh Duy giờ đã đi định cư ở bên Mỹ rồi, bây giờ Tết này anh về đây ăn Tết. Thế tóm lại là anh đi lúc nào ạ? Thì hồi nãy nghe anh Đức nói là anh Duy đi xa lắm. Nghe thấy ghê quá, tưởng đâu đi về bên kia thế giới nè. Tại nhưng thật sự ra xa thì nó cũng không là xa. Mình đi cũng là năm 2012. Thì đến ngày hôm nay là cũng được 7 năm. Tôi đi 7 năm mà về cũng hơn 10 lần. Tức là đi về đúng không? Mỗi lần về là nhiều khi 5-6 tháng. Qua bên đấy là 1-2 tháng lại đi về. Nhưng mà dạo sau này cũng ít tham gia chương trình bởi vì làm ở công tác đạo diễn nhiều hơn. Bây giờ anh có làm nghề không ạ? Cũng đi diễn. Chí Phèo Thị Nở thì có một cái câu mà bà cô Thị Nở bà nói với Thị Nở là đã nhịn đến từng này thì nhịn hẳn, sao lại còn lấy cái thằng Chí Phèo. Thì nhiều khi mình cũng nói là có nhiều người á, bạn mình gắn bó với đây rất là nhiều năm rồi, tự nhiên đến một ngày mọi người đi định cư xong mọi người lại kể bảo ôi đi sang đây buồn quá, chán quá, thì mình cũng nói dùng cái câu đấy, bảo là đã nhịn đến chừng này thì nhịn hẳn, sao không đi từ lúc còn trẻ giờ còn đi. Thì có cái điều gì khiến anh quyết định là tự nhiên thay đổi môi trường sống như vậy? Thực sự ra đó là chưa bao giờ nghĩ là sẽ định cư ở nước ngoài. Đến lúc mà có con cô bạn gái đó quen nhau được 2 năm thì bắt đầu nghĩ tới chuyện thì cô đấy là khoan đã, hỏi sao vậy? Bởi vì em có giấy tờ phải đi Mỹ. Thì đi xong rồi nhiều người nói là phụ nữ mà đi qua Mỹ rồi là thôi xong rồi, thì mình cũng nghĩ thì thôi, cái duyên tới đâu thì hay tới đấy. Thì qua bên đó rồi cũng liên lạc với nhau rồi nói chuyện vô quyết định có đồng ý đám cưới không. Về đám cưới là đám cưới ở đây chứ không phải là bên đó. Đám cưới xong là hai vợ chồng quyết định là thôi ở Sài Gòn một thời gian. Bắt đầu là lúc tại đó như anh Đức nói, cái công việc đang dồn dập đùng một cái bắt đầu là có em bé. Thế thì phải tương lai cho gia đình, cho con cái. Quyết định gác lại hết mọi chuyện. Thôi, bây giờ đi. Cái nguyên do là như thế. Tức là đi theo thứ nhất là tiếng gọi của tình yêu, thứ hai là tiếng gọi của nghĩa vụ gia đình. Đã lý giải được câu chuyện là vì sao anh đi. Thì chúng ta hãy cùng ngược lại thời gian một chút đi. Trong cái không gian này kể câu chuyện về Sài Gòn thì anh có nhớ là những cái kỷ niệm đầu đời của mình với Sài Gòn như thế nào? Nó là từ hơi thở rồi từng miếng ăn, từng giấc ngủ đã là Sài Gòn rồi. Tại mình lớn lên mà sống ở đây nên vậy không bao giờ quên được, làm sao mà quên được. Bây giờ đó giống như Tết nè, trở về lại đây bắt đầu thấy bà con mọi người đang tấp nập để mà đón Tết. Cái tự nhiên mình ngồi mình nhớ lại cái ngày xưa mình, lúc mà cái từ bây giờ hay dùng là trẻ trâu đấy. Đó là lúc đó nhà thì ngay chợ Phú Nhuận, cả một cái đường giống như đường Phan Đình Phùng á, là họ sẽ dành hẳn một bên để đóng những cái sạp bán mứt, bán đồ Tết ấy, dọc một đó rồi. Đúng, bây giờ không còn nữa đúng không? Bây giờ không còn, tại vì thực sự ra hồi xưa Sài Gòn nó không đông đúc như bây giờ. Ở dưới Tân Định cũng vậy, trước chợ Tân Định là một nửa này, nhìn nó xôm tụ lắm. Rồi đưa ông Táo về trời, lúc đó bắt đầu các xe mứt bánh rồi đủ thứ. Thì lúc đó nhỏ mà, bây giờ 2-3 thằng trong xóm bây giờ nghĩ tới chuyện là phụ người ta xuống dưa hấu thì cái xe tải là đứng dưới hứng. Nhưng mà thấy bắt đầu lâu giả bộ tuột tay một trái, nó bị nứt xong rồi hồi là cho rồi cảm ơn rồi đem ra rồi 4-5 thằng túm lại bắt đầu ngồi ăn rồi cam quýt xuống phụ rồi cho là coi như là chưa Tết là đã no hết những cái món của Tết rồi đấy. Những cái điều đấy mà bây giờ có thể đối với nhiều người nó rất xa lạ đúng không? Với mà cái thế hệ sau này mà con anh nó lớn lên mà anh kể lại chắc nó tưởng là chuyện viễn tưởng ở đâu ấy. Và cái đêm mà bắt đầu từ 27 Tết bắt đầu có chợ đêm là hầu như trẻ là thức trắng. Tại vì bây giờ chợ nó đông hơn ngày thường luôn, bởi vì họ dồn tới ngày đó. Nhà nào nghèo cỡ nào nghèo cũng phải có một cái nồi thịt kho hay là cái gì, thì lúc đó họ mới bắt đầu đi chợ. Đối với những đứa trẻ nó là như là một cái ngày hội mà không thể thiếu. Có nghĩa là được thức đêm thức khuya với gia đình, 1-2 giờ đêm vẫn còn lang thang ngoài đường thoải mái mà không bị la. Lâu lâu gần đó là thèm lại những cái cảm giác đó.
7 năm thực ra cũng là một cái quãng thời gian mà cũng không ngắn không, không ngắn đâu. À. Thì anh có mang theo những ký ức ngày Tết đó sang bên kia, tức là đã có những cái Tết xa xứ nào ở bên đó chưa? Có chứ, có. Rồi. Cũng 2-3 cái Tết xa xứ. Rồi. Thì thực sự ra ở người Việt Nam ở nước ngoài cũng chuẩn bị những cái mà lễ nghĩa để trên bàn thờ cho ngày Tết Nguyên Đán, cũng cúng ông bà mùng 1, mùng 2, mùng 3. Nhưng nó một cái lặng lẽ là ở chỗ là chỉ cho gia đình mình, có thể những người nào thân lắm gần đó thì đến mùng 1 hoặc mùng 2 đến thăm nhau rồi chúc nhau một câu thế thôi, chứ không phải là bước ra đường là coi như nhộn nhịp của một cái ngày xuân như đây. Rất lặng lẽ, bởi vì họ nước ngoài họ đâu có đón Tết Nguyên Đán như mình. Ngày Tết Nguyên Đán mình cũng phải đi làm. Thế còn những cái ký ức ngày xưa của anh, cái thời mà gọi là còn được đốt pháo, tiếng pháo râm ran các nơi, thì ngoài những cái như anh vừa kể thì có những ký ức nào nó còn động lại đến bây giờ, thì từ cái thời mà rất có thể đến bây giờ nó đã dần dần mất đi rồi, những cái mà ngày anh đã chứng kiến ngày trước? Như ngày xưa đó, cái thời đó là sau năm 1975 thì nghèo lắm, nhà nào cũng nghèo. Như lúc đó là mình bắt đầu là đang cái thời đi học mà, thì dành dụm tới Tết mới được may một bộ đồ Tết. May được một bộ đồ đó là gì? Luôn luôn là áo trắng, để xong rồi là để là làm đồng phục đi học luôn. Tức là vừa đi chơi là vừa đồng phục luôn đúng không? Đó, nên bộ đồ đó là để cho 1 năm luôn. Háo hức lắm, để Tết chi? Để có đồ mới. Chỉ có Tết mình mới được ăn bánh chưng bánh tét. Đói lắm, lúc đó đói ai cũng nói đợi tới Tết này, thấy được cái nồi thịt kho vịt. Thèm lắm, thèm. Như những đứa trẻ này giống như mấy đứa cháu rồi nói chú rồi thích ăn cái thịt mỡ này ngán thấy mồ luôn, nó không biết là mình đang ăn ký ức của mình ở trong đó. Đấy. Đối với nhiều đứa trẻ cái thời đó thì một trong những cái điều mà thích nhất ấy là gì? Là có thể bằng cách nào đó, hoặc là dành dụm tiền lì xì, hay là dành dụm những khoản tiền trước đấy ba mẹ cho, hay là bằng cách nào đấy mình có được làm thêm chẳng hạn, để có thể mua cho mình một cái món gì đấy. Anh nhớ cái khoản tiền đầu tiên mình kiếm được nói anh Đức Minh nói là cái tiền đó là dành dụm cả tiền ăn sáng rồi nữa. Rồi lúc cái nghỉ hè đó đi phụ mọi người rồi có thêm chút đỉnh tiền, là quyết định là năm nay dành dụm với tiền lì xì để phải may một cái áo màu. Hồi xưa giờ chưa có áo màu. Trắng, áo màu đúng không? Bây giờ áo trắng không, bây giờ phải có một cái áo màu để coi như là tao sàn lắm, có tiền á, mấy áo màu. Thì hôm đó là dành dụm là thấy đủ tiền, có thể mua xấp vải và trả tiền cho thợ may rồi. Ôi Tết tới nơi rồi, đi ra rồi lại dọ ra mấy đứa bạn cho uống bầu cua này chơi trên đây nó. Đang có tiền lúc nên chơi. Đến khi đứng lên một cái là xấp vải rồi đi hết, bởi vì thua sạch túi. Trời ơi, tức mà tiếc, vừa tức vừa tiếc. Ủa, có biết bố mẹ biết cái chuyện đấy không? hả? Ba mẹ có biết cái chuyện đấy không? Không, cái chuyện là chuyện riêng mà. Định mà khi có cái áo mới khoe. Bây giờ không có luôn thì khoe gì nữa, im luôn. Và rõ ràng ngày xuân thì thường mọi người hay thích ngồi hồi nhớ lại những cái kỷ niệm xưa như chúng ta đang trò chuyện nãy giờ, hoặc là như anh là người xa xứ thì là Minh Đức sẽ gọi để anh nhớ lại những cái ấn tượng, những cái dấu ấn mà nó sẽ theo anh suốt cái quãng thời gian làm Việt kiều. Cho dù anh làm Việt kiều toàn thời gian hay bán thời gian, thì trong những cái ký ức từ ở bên kia anh nhớ lại những ngày ở quê nhà, thế còn có những cái điều gì mà anh cảm thấy tiếc nuối vì đã bỏ lại đằng sau? Khi mà xa xứ rồi á mới thấy ở cái Sài Gòn nó đã cho mình rất nhiều thứ. Ví dụ như là một cái sự quây quần của bạn bè, của những người thân hoặc những người lạ nhưng mà sát bên mình. Đó, giống như hai anh em mình ngồi tí đi làm vài chai không? Là đi nhậu ra vẫn ngồi với nhau vui vẻ xôm tụ. Thậm chí nhiều khi mình ra mình ngồi rồi bạn kêu mình Văn Ri, rồi chào rồi nói đôi câu. Nếu mà trùng với câu chuyện lại rôm rả như là đã ngồi với nhau. Đó, thì bây giờ đi ra nước ngoài, bạn bè mỗi nhà cách nhau là gần 30 phút xe chạy, và ai cũng có công việc, báo trước là cả tuần 2 tuần thì mới dành thời gian để ngồi lại với nhau. Nhiều khi họ bận rồi thì thôi luôn. Tự nhiên mình thèm đi cái thân thương của Sài Gòn. Thân thương ở đây là với cả những người xa lạ. Đấy, tức là anh nhắc đến một cái thú vui rất là phổ biến ở Sài Gòn mà nhiều người nơi khác đến đây, cả Việt kiều về đây cũng thèm muốn cái không khí đấy, đó là quán nhậu. Nó không chỉ là cái nơi để người ta nhậu nhẹt mà cái nơi để mọi người gặp gỡ nhau trong cái sự thân tình, giao lưu mà gần gũi nhất. Lúc anh còn ở Sài Gòn ấy, anh có là người hay đi nhậu không? Hầu như là thường xuyên hết á. Nhất là quán nhậu lề đường nữa. Bởi vì đó, hồi nãy anh em mình đang nói tới cái chuyện vấn đề là cái tình thân của người Sài Gòn là cho nó tại sao thích ngồi lề đường. Bởi vì có thể cái bàn kế bên ngồi nói chuyện, cái nghe lõm câu chuyện này thôi nó lại trùng với gu mình, bắt đầu là bàn qua bàn lại, bàn chung với nhau, một cái sự thân thiện xung quanh. Hầu như ai cũng thích ngồi ta bà chỗ nào đông vui để nói chuyện cho với những người xung quanh. Cái đặc trưng của Sài Gòn ấy, thành những quán nhậu mà sang quá người ta cũng không vào cơ. Đó, kể mà đâu có thiếu tiền đâu. Đúng. Trong cái quãng những cái năm tháng nhậu nhẹt như thế, có cái cuộc nhậu nào mà anh cảm thấy là nhớ đời? Kể ra là nhục. Ngồi một cái quán nhậu
Thì cái tính mình đó là hay giỡn này nọ, thì đi nhậu phải giỡn mới vui. Thì cái hôm đó là bà tụi bạn nó nói là thôi ăn cái lẩu. Nói thì ăn cái lẩu đi trời. Rồi hôm đó Sài Gòn lại xe lạnh dịp cuối năm vậy nè. Lúc đó là cái cô bé phục vụ mới bưng có cái bình ga nhá, cái lò ga đó đó. Nó đem cái lẩu nó để lên, xong cô ấy mới bật ga. Thì mình ngồi kế bên là mình giỡn đó, cô ấy lại tưởng là bình ga bị xì. Hất một cái kia phản xạ là nguyên cái lẩu vô trong người từ trên xuống dưới. Mà may là nó chưa sôi đúng không? Rất may Có nóng nhưng mà đã thì... nấu đâu nhưng mà chưa sôi thôi. Rồi cả bàn nó cười ngọt ngoẻo mà cũng may ngồi có nhậu gần nhà nó thôi, tụi bay ngồi chờ đi. Cô bé thì xin lỗi liên tục nhưng mà mình thì nói là lỗi ở anh. Coi như gậy ông đập lưng ông thì thôi lỗi của anh. Lực địch chạy về tắm rửa thay vào đồ ra ngồi nhậu mà cười suốt đêm đó. Mọi người nhớ kinh nghiệm của anh Văn Huy nhé. Bây giờ vẫn còn những quán lẩu mà dùng những cái bếp ga mini đó. Đó đây. Thì cái chuyện nhậu nó vẫn còn rôm rả. Thì chúng ta sẽ tạm gọi là giải lao một chút bằng cách là tặng anh Huy một bài hát. Thì anh thích nghe bài hát gì? Cái người Sài Gòn á, ngoài cái những tòa nhà hoa lệ đó, thì cái người Sài Gòn sống là thường trong hẻm không, nhà nào đúng không em? Tự nhiên từ nhỏ luôn là mình lại mê và thích cái bài hát Sóng Đêm đó. Nó thân thuộc, nó gần gũi đó, nên vậy nếu anh Đức tặng có thể tặng được cái bài Sóng Đêm. Sóng Đêm đúng không? Bài này là gọi là kinh điển của Bolero Rumba rồi. Bây giờ sẽ là món quà đặc biệt dành cho Việt kiều Văn Huy, bài hát mà anh yêu thích của nhạc sĩ Phạm Đình Chương, Sóng Đêm. Đường về cành thơ đêm khuya ngõ sâu như không màu, hoa phên phanh có bao mái đầu, hạt điêu vàng anh biển câu, đường dài
Hay quá. Rồi, hay quá đúng không? Cảm ơn Hà Vân rất nhiều. Để anh Ri đấy, cô gái này đã nhắc nhớ lại cho anh những cái kỷ niệm nào ngày xa xưa. Nhớ lại câu là đêm tha hương ai vọng trông đúng không? Rồi chưa nữa, rồi đường về canh thâu phải không? À. Đêm ngõ sâu như không màu, có nghĩa là tối thui phải không? Đấy. Anh đã từng sống trong không gian như thế chưa? Rồi chứ tới những cái hẻm Sài Gòn là hẻm, những cái con hẻm là như thế hết. Nhất là cái thời đó là điện là nó chưa có như bây giờ, mà tối là hay cúp điện rồi đó, cả một cái màn đêm tịch liêu đó. Đấy. Có thể lúc mình sống trong đấy thì mình thấy nó bình thường đúng không? Tại vì bây giờ mình thành Việt kiều rồi. Có không? Mình lại càng nhớ nó nhiều hơn đúng không? Cảm ơn Hà Vân và cảm ơn Xuân Kiên rất nhiều đem những món quà âm nhạc đặc biệt cho anh Văn Ri và các khán giả ngày hôm nay. Như vậy là món quà âm nhạc đã được trao gửi, chúng ta lại cùng tiếp tục câu chuyện anh ơi, từ ngày anh về quê ăn Tết đến giờ ấy, nhất là trong cái mùa Tết này ấy, bao nhiêu độ nhậu đã diễn ra rồi anh? Hình như là hôm bữa đó ngồi về với đứa bạn nói trời, dạo này ta thấy show nhậu những show diễn á, còn nó gọi nhậu liên tục. Như vậy nhậu ngày Tết nó có gì khác với nhậu ngày thường không anh? Thì ngày thường á thì nhậu ở quán nhiều hơn, nhưng mà Tết á thì giống như là ngày á, hôm nay tới nhà anh Đức thì tới thăm hỏi coi như là chúc Tết người lớn rồi á, ít nhất cũng phải uống một ly bia rồi ăn một chút gì đó, xong ngồi chơi xong cái bắt đầu thôi đi qua nhà người khác. Đó mùng 1 á đi 3 nhà thôi là về là ngất ngưỡng. Rồi xong rồi tới cái mùng 2, mùng 3 rồi bắt đầu tới họp nhóm, họp lớp. Bây giờ kể tới cái chuyện nhậu họp lớp. Hôm đó đó lúc mới đi đó, đi về họp lớp tụi bay gọi điện họp lớp. Nói ok rồi lấy ngày ra tự họp. Lúc đó cũng đi làm phim xong được 3 tháng cái mới điện là thôi mà họp lớp lại nữa đi, họp lớp lại. Thì chồng của một cái cô bạn học á nói ê, cái lớp gì mà họp hoài vậy, một năm người ta họp lớp một lần, nó tại sao đi họp lớp hoài? Thì cái cô bạn trong lớp mới điện cho nguyên nhóm, chồng tao chửi kìa, lớp gì đâu mà họp hoài. Xong rồi nguyên đám mới bàn, rồi tháng sau họp lớp nữa, bằng mọi giá mời chồng lên đây. Xong rồi bẵng đi cái chuyện đó thôi, rồi vui vẻ về. 3 tháng sau chồng của nhau bạn hỏi em sao lâu quá không thấy lớp họp. Lâu quá sao không thấy lớp họp, nó vui lắm mà. Đấy là vì các anh còn rất là khôn, là còn biết mời ông chồng để thanh minh cho cái sự trong sáng của mình. Chứ bây giờ ấy, nhiều người trên Facebook ấy mới đã đọc thấy là nhiều anh chị là bây giờ dặn dò nhau là không có được để vợ để chồng đi học lớp. Ngày xưa đang học trong lớp chỉ là thích nhau thôi. Rồi đường đời rẽ lối mấy chục năm không gặp lại nhau, bây giờ biết đâu gặp nhau lại có tí ngoài luồng. Cũng khó lắm. Rồi giống như cái chuyện nhậu vậy, đây thêm một cái chuyện là nhục nhã nữa nè. Cái hôm mà đang ngồi thì đứa bạn gọi mà chạy ra quán đó đi. Rồi ra xong ngồi nói hôm nay tao buồn quá, rủ mày ra nhậu. Nói nhưng mà mày có tiền đó không? Cái nói không, mày kêu tao gấp, tao đâu có tiền đây đâu. Tao tưởng mày có tiền. Nói, trời mày đi nhậu mà mày không có tiền mày rủ nó. Thôi bây giờ ngồi đây chờ để tao điện nữa. Biết ai không? Ca sĩ Nhật Hào. Đó, điện anh Hào. Giờ cũng là Việt kiều gì mà đúng không? Đó đang ở chung bên đó luôn gần. Anh Hào hỏi gì? Ra nhậu. Xong chạy ra ngồi uống chai. Ê, hôm nay em với nó không có tiền nha, anh có tiền. Tao đâu có tiền đâu. Chết cha. 3 thằng ngồi mà ngồi. Thôi được rồi, để điện nữa. Anh Lý Hải hả? Ra đi nhậu. Lý Hải. Chạy ra Lý Hải ra ngồi nhậu. Ôi rồi uống đi, lâu quá em tụ họp. Anh Hải anh có đem tiền không? Trời đâu có đâu có nhiêu đâu. Không đủ, có mà không đủ. Thôi bây giờ vậy, tới giờ ráng giữ hỏi chi. Mình với nó ngồi. Lý Hải Nhật Hào tới giờ chạy show. Hát xong rồi vậy rồi trả tiền nhậu đi về. Cái chuyện này là nhá, ít nhất bảo chẳng chạy đi ra máy ATM rút tiền nó đành, chứ còn đi chạy show xong đó lấy tiền show đó mang về trả cùng là mới là vui đó. Không, cái lúc đó là chưa có ATM rồi đó, mà lâu rồi. Ê, vui lắm. Mà lúc đó mình đã tính rồi, nếu như không có chạy đi mượn luôn. Bởi vì để mà tụ họp lại được là sướng rồi. Nó không có nghĩ cái chuyện gì hết là chuyện lạ đấy đúng không? Chuyện này có thể là cắt ra để giật tít đăng báo được đấy. Anh Lý Hải bây giờ anh ấy là tỷ phú, anh ấy làm phim lãi chục tỷ rồi. Cái chuyện là chắc là kể cái chuyện này anh nghe được cho anh buồn cười lắm. Vui lắm. Nhớ không, gặp nhau vẫn nhắc. Nhưng mà khi mà anh xa xứ thì từ cái nơi xa nó nhìn về, nhiều khi mình mới có những ký ức nó mới rõ ràng, nó mới cụ thể ra. Cuối cùng thì cái điều gì mà mình thích nhất và cái điều gì mà mình vẫn cảm thấy là chưa thích, không thích ở Sài Gòn, ở cái thành phố mà mình đã lớn lên này. Ở Sài Gòn thích nhất xa lạ, nhưng mà chỉ cần 5-3 câu thôi là thành giống như người thân quen. Một cái sự thân thiện như vậy, những người Sài Gòn nào cũng hầu như họ có cái tính nó thành ra một cái nếp văn hóa như thế, rất thân thiện. Và cái mà mình vẫn còn không thích từ ngày xưa luôn tới giờ, đó là cái chuyện xả rác. Thậm chí mình đang đi xe rồi có người đi trước bịch nước rồi uống hết là cứ thản nhiên vứt vô lề đường rồi chạy xe. Một cái đó là nó rất là xấu đi cái hình ảnh của Sài Gòn. Đấy, tức là mình thấy rất thú vị ở chỗ là
rất nhiều người là cứ kêu lên là ôi thành phố này sao mà nhiều rác quá, Ừ, ôi sao đó. mà bẩn quá, sao đi ra nước ngoài mà ôi sao người ta sạch thế. Thế nhưng mà chỉ về nhà cái là thản nhiên vứt cái Đó. rác ra được ngay. Là do mình chứ do ai đâu mà miệng thì la, nhưng mà nên thì làm sao mà được cái, không phải là riêng Sài Gòn mà cả cái người Việt Nam mình coi như là ý thức những cái nhỏ nhặt đó thôi là tự động nó trở thành văn minh. Còn đây cứ nghĩ có người quét dọn kệ thôi, tiện tay vứt đi. Chính những cái nhỏ nhặt suy nghĩ đó nó ảnh hưởng đến cả một cái thành phố, nó uổng lắm, nó uổng đi. Đúng rồi, nhất là khi mà thành phố đang thay đổi từng ngày và đang rõ ràng nó đẹp lên rất là nhiều. Thì rõ ràng là khi mà anh đi sang bên đó thì anh cũng mang theo cả tất cả những cái ký ức của mình, cả những cái điều mà như anh nói là những cái điều mà cảm thấy thích và những cái chưa thích. Nhưng bây giờ mà nhìn lại những cái quãng thời gian mình đã sống ở Sài Gòn chừng đấy năm và bây giờ mình cũng đã xa nó rồi, thì anh cảm thấy cái được lớn nhất mà anh có từ cái thành phố này là gì? Cái có được ở từ Sài Gòn đó là cái tình người và cái tình thân thiết. Và nên vậy có nhiều người nói ôi sao thấy Rio lúc nào vui vẻ. Hầu như người Sài Gòn nào cũng như thế, nếu họ không có bị những cái áp lực công việc. Chứ còn nếu mà bình thường người Sài Gòn họ cởi mở hơn, mình dám chắc rằng là họ sẽ cởi mở hơn tất cả những người ở tỉnh thành khác. Bởi vì đây là nơi mà quy tụ các tỉnh khác tới, thì khi tới á, thì ai họ cũng bỡ ngỡ. Thì người Sài Gòn sẵn sàng giúp đỡ, bởi vì ngày xưa họ cũng là tới như thế, nên nó thành ra một cái nếp. Họ đã cho mình được cái bao dung đó và cái thân thiện đó. Chính vì thế mà đấy, nhớ Nhung Thương Sài Gòn đến mức mà đi 7 năm mà về tới hơn 10 lần và chắc chắn sẽ còn về nhiều nữa. Xin cảm ơn anh Văn Ruy rất nhiều đã đến với Sài Gòn by Night. Xin chúc anh tiếp tục có những ngày Tết thật là vui vẻ, tiếp tục đắt xô. Khi mà trở về bên kia thì sẽ mang tới tất cả những cái gì mà anh đã có được từ cái tình yêu của Sài Gòn. Và xin cảm ơn quý vị đã theo dõi cuộc trò chuyện ngày hôm nay của Minh Đức với nghệ sĩ Văn Ruy. Xin quý vị hãy cùng tiếp tục theo dõi chương trình Sài Gòn by Night được phát sóng hàng tuần trên kênh YouTube MCV Media và cổng thông tin Mnet Bus. Minh Đức và nghệ sĩ Văn Ruy xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.